Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Simpson Sài Gòn Channel. Vâng, thì ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục trở lại với series Hành trình bắt bệnh cho xe Simpson phần thứ 6. Thì chủ đề hôm nay của chúng ta đó là gì? Đó chính là lắp đặt kèn cho xe Simpson, hay ở ngoài Bắc người ta gọi là cái còi đó. Ok, bắt đầu thôi. Ok các bạn, thì hiện tại là trên xe của mình là đã có một chiếc kèn rồi, thì bạn xem nè. Thì đây là kèn của các dòng xe Honda phổ thông, vẫn hoạt động bình thường nha các bạn. Đó. Nhưng ngày hôm nay mình sẽ thay thế nó bằng chiếc kèn của xe Simpson. Bạn đây. Vẫn còn trong hộp đàng hoàng luôn bạn, thì nó được gửi tới bên Đức về. Đây, cái hộp nó hơi cũ nhưng mà đây là một chiếc kèn mới, bạn thấy không? Chưa có xé bao ra luôn. Đó, rất là đẹp, bạn thấy độc đáo, hình dáng rất là đẹp mắt. Thì hôm nay mình sẽ thay thế nó cho chiếc kèn trên xe của mình. Rồi ok các bạn, thì để lắp đặt chiếc kèn cho xe Simpson thì chúng ta sẽ cần có một cái sơ đồ thế này. Thì bạn sẽ thấy là theo như sơ đồ á, thì kèn của xe Simpson nó không có nằm ở vị trí này, mà nó sẽ nằm vị trí này nè các bạn. Đó, nó nằm ở ngay chỗ cái cốm chỗ này nè. Thì á, đối với lại những anh em nào mà chưa có lắp đáp kèn cho xe Simpson bao giờ á, thì mình có thể thao tác gọn gàng ở trong cái khu vực cái cốp này thôi. Nhưng riêng mình là do mình đã từng lắp cái kèn ở phía trước này, cho nên là bây giờ á, để đưa nó xuống đây thì mình sẽ phải thao tác tháo bình xăng ra để đi dây gọn gàng xuống đây trở lại ha. Rồi ok, bây giờ mời các bạn xem mình thao tác ha. Ok bạn, thì cái kèn á, là nó sẽ nằm ở vị trí này. Đó, thì bạn xem nè, đây là phía bên cái hộc cớp bên đây. Đó, thì là cái cớp nó hơi bị nhiều dây, cho nên giờ nhiệm vụ của mình là phải cho nó gọn gàng lại một chút, sau đó mới khoa một cái lỗ ở đây để bắt cái kèn vào ngay vị trí này. Đó, đó các bạn nhìn thấy nè, trong cái hộc cớp của mình nè, điện như thế này nó đã rất là khá là rối rồi. Vậy mà có một số người chơi Simpson mà lại thích điện nó rắc rối. Đó, đây nè bạn. Đó, bạn thấy không? Điện như vậy thì làm sao, đã nói là xe cổ rồi mà còn là quất cho cái dây điện nó rắc rối vậy nữa thì rất là nguy hiểm luôn các bạn. Đó. Rồi thôi, cái đó chuyện của người ta, sở thích của người ta, không bàn tới nữa. Giờ quay lại cái cốt của mình. Ok, thì lát hồi mình sẽ khoan một cái lỗ đây để bắt cái kèn ở đây. Rồi ok, tiến hành thôi bạn. Thì giờ chúng ta sẽ xem thử coi cái dây, hai dây này đó nó đi tới đâu để mình còn câu xuống dưới kia ha. Đây, nó đây.
Ok bạn, thì bây giờ là mình đã đấu dây vô cái càng rồi, thì mình sẽ test thử rồi nó có kêu không nha. Mở cái khóa rồi đó. Rồi ok, nó kêu rồi đó. Rồi thì bây giờ mình sẽ làm gọn dây lại, rồi sau đó mình sẽ quay cho bạn xem ha. Ok các bạn, thì sau một hồi đi lại dây thì mình đã đi xong. Đây, hai dây mình đã xong hết rồi. Đó, bây giờ kèm kêu luôn rồi nè. Ok bạn, thì bây giờ là mình sẽ lắp yên, lắp bình xăng này nọ lên hết, xong rồi mình sẽ ra ngoài mình thử cho bạn xem ha. Ok bạn, tất cả đã hoàn tất rồi bạn. Đây. Đây. Ok, giờ mình bóc tem nó ra luôn nha. Đó. Đó. Đẹp đẽ luôn. Rồi giờ mình sẽ ra ngoài mình test cái kèn cho bạn nghe ha. Ok, let's go. Ok bạn, giờ mình đang ngoài đường nữa bạn. Bạn nghe cái tiếng không? Đó, các bạn có nghe tiếng không bạn? Nó không có lớn như là kèn của xe Honda nhưng mà nghe cũng hay. Đó. Các bạn, đường khá là vắng các bạn. Thôi mình đi lên kia rồi mình đây. Bây giờ thôi mình quay về các bạn. Rồi ok, thôi về thôi. Mình ngưng đoạn test ở đây nha. Ok các bạn, vậy thì giờ mình sẽ kết thúc video ở đây ha. Cũng mưa rồi bạn, hên vừa mới đi test xe vậy cái mưa luôn. Rồi thì các bạn thấy hay thì nhớ là subscribe cũng như là follow kênh của mình nha, để mình có thêm động lực ra nhiều video hay hơn. Rồi bây giờ thì hẹn các bạn ở những video tiếp theo. Chào tạm biệt.